Mùa thu của em, Quang Huy. Mùa thu của em là vàng hoa cúc, nhưng nghìn con mắt mở nhìn trời êm. Mùa thu của em là xanh cốm mới, mùi hương như gợi từ màu lá sen. Mùa thu của em giữa đèn họp bạn, hội tầm tháng 8, chị Hằng xuống xem. Ngồi trường thân quen, bạn thầy mong đợi, lật trang vở mới, em vào mùa thu.